Vâng, trân trọng cảm ơn tất cả quý nhà có đồng hương vẫn giữ màn ảnh của Đài Sài Gòn Network trong chương trình Thành Công Thành Đạt ngày hôm nay. Và chúng ta đang chia sẻ là cái cách thức để mà thông dịch qua hệ thống video. Thay vì thông thường thì những người thông dịch đến nhà thương, nhưng mà bây giờ cũng không cần có người đó đến nhà thương nữa. Và bây giờ trong cái công nghệ mới nhất là qua hệ thống video. Như vậy chúng ta so sánh đó, là người đến thông dịch hoặc là thông dịch qua điện thoại, và bây giờ mới nhất là thông dịch qua video, thì cái nào đã ứng dụng tốt nhất? Thì nói chung là cái nào thì cũng có cái ích lợi, thì mình có cả ba luôn thì mới có một cái giải pháp mà coi như là hoàn chỉnh. Thì nhờ ba cái phương thức đó thì mình mới có thể là có một cái giải pháp tiếp cận ngôn ngữ cho bệnh nhân thật là tốt. Nhất là nói về cái hệ thống thông dịch qua video thì nó có cái ích lợi cũng đặc biệt, là trong cái trường hợp là một người bệnh nhân thì tới phòng cấp cứu, thì thường á, là em nhớ là hồi lúc đó thì em làm thông dịch tại chỗ, tức là thông dịch mà đến tận nơi đó. Mỗi lần mà công ty mình, cái cơ quan gọi cho mình nói là mình có một cái cuộc hẹn ở ER, thì họ hỏi rằng là bao nhiêu phút là anh có thể tới, thì họ có cái quy tắc trong cái cơ quan là miễn sao mình tới trong vòng 20 phút thì nó phân cho mình cái công việc đó. Thì video mình chỉ cần bấm cái nút mình sẽ có thông dịch lên. Thì nhiều khi mình là bệnh nhân rồi mình đang bị một cái cơn đột quỵ hoặc là cơn đau tim, nhồi máu cơ tim, thì ai mà chờ được 20 phút một người thông dịch tới, đúng không? Cho nên cái này á, là thật sự nó có cái tính mà cũng cứu người chứ. Thì đó là cái điều thật đặc biệt về cái hệ thống này. Đó là lý do mà mình cần ba cái luôn, mình cần ba cái phương thức đó thì nó mới đầy đủ và hoàn chỉnh cho cái người bệnh nhân. Như vậy thì tương lai theo Yên á, tương lai là những người y sĩ, bác sĩ đều cầm những cái laptop theo mình hết. Nếu mà họ bị cái gì, ví dụ như xe cứu thương đi, xe cứu thương chạy tới mà chở một người bệnh nhân Việt Nam, mà trong đó là những người mà làm việc cho xe cứu thương đều là những người Mỹ hết, không ai biết nói tiếng Việt Nam. Em có nghĩ là mai mốt trong tương lai nó có cái này trong xe cứu thương chắc không? chắn là hiện tại bây giờ là người ta đang cái công ty đang chuẩn bị có một cái ứng dụng mà mình có thể dùng trên cái iPad hoặc là cái iPhone. Rồi cái đó là mình có thể là giao cho một người cảnh sát viên hoặc là những người cứu thương, những kỹ thuật viên cứu thương, thì họ có thể dùng cái đó rất là ích lợi. Như vậy thì cái công ty này tên gì? Cái tên của công ty là In Demand Interpreting. In Demand Interpreting. Rồi cái chữ in demand không là mình cũng đã biết rồi, nãy giờ anh Mai Cầu Hòa cũng đã chia sẻ rồi đó, là cái nhu cầu cần thiết cho những người Việt Nam ở đây. Cái công ty này tiểu sử thành lập được bao lâu? Cái tiểu sử như thế này, nói chung là cái câu chuyện của In Demand thật sự là một cái câu chuyện về cái việc mà giao hòa giữa cái lĩnh vực mà công nghệ và dịch thuật. Và anh hỏi là bao lâu rồi, thì chính thức là từ 2007, nhưng mà cái ý tưởng thành lập cái công ty này thì thật sự nó sinh ra là năm 2006. Cái người CEO, cái người mà sáng lập cái công ty lúc đó là cựu chuyên viên phát triển phần mềm của Microsoft. Rồi phu nhân của ổng là người thông dịch Tây Ban Nha, tiếng Tây Ban Nha. Thì hai người kết hợp với nhau rồi mới sáng tạo ra cái này, cái công nghệ này để mà đáp ứng cái nhu cầu trong cộng đồng. Thì nói chung là vậy đó. Rồi tới hôm nay thì cái công ty cũng khá lớn, nhưng mà lúc mà họ mới bắt đầu sáng lập cái công ty này á, thì thật sự cái kế hoạch đầu tiên được vạch ra trên một cái giấy napkin thôi. Hai vợ chồng bàn với nhau rồi phát thảo ra một cái kế hoạch trên một cái napkin. Rồi từ đó tới giờ thì In Demand thì đã chính thức đưa vào hoạt động kinh doanh. Rồi không bao lâu sau cái thời gian đó thì họ mới có cái hợp đồng đầu tiên với một cái bệnh viện ở địa phương ở miền đông Washington. Thì từ đó lên. Quý vị giả quý đồng hương đang theo dõi chương trình Thành Công Thành Đạt, và ngày hôm nay chúng ta đang có dịp chia sẻ cùng với lại anh Ian McKinney đến từ thành phố Chicago.
Xin quý giả của Đồng Hương đừng rời màn ảnh. Sau phần thông tin thương mại chúng tôi sẽ trở lại để tiếp tục nghe anh Yên kể chuyện về công ty InDemand Interpreting. Nếu mà nói như Yên á, thì khó mà cho khuyến giả hiểu lắm. Bởi vì nếu mà thông dịch thì thường ta đến, ai gọi điện thoại cái người thông ngôn nó đến cái nơi đó, gặp một vị bác sĩ y tá, rồi xong rồi đối diện với người bệnh nhân rồi thông dịch. Như vậy thì thông dịch cái này sử dụng sao, thông dịch như thế nào? Thì đó là lý do mà cái sản phẩm của mình cũng khá đặc biệt, là tại vì cái này dùng cái công nghệ của video màn hình mang trực tiếp cái người thông dịch tới cái bệnh viện hoặc là bất cứ chỗ nào mà có cái sự nhu cầu, thì mình chỉ cần bấm một cái nút thôi thì sẽ có người thông dịch liền. Ví dụ như bây giờ ở tại Hiếu Sinh này mà đã có ký kết cái hợp đồng với lại InDemand rồi, thì người bệnh nhân đó và người bác sĩ đó cần phải có người thông dịch, thì họ làm sao để mà có người thông dịch đã đến? Thì qua video biết rồi, nhưng mà làm sao nữa? Thì thí dụ nếu mà họ có cái chương trình của mình thì đó là một cái ứng dụng thôi, rồi cài vô cái laptop, rất là đơn giản. Anh cũng có thể tự làm. Thì anh thấy nè, khi anh tự làm nha. Hello, Trâm speaking, Vietnamese interpreter of InDemand Interpreting. How may I help you? Hello, chào cô Trâm, tôi là Michael Hòa, phóng viên của đài truyền hình Sài Gòn Network ở tại Hiếu Sinh, và hiện giờ đang thử cái chương trình mà thông dịch qua mạng lưới cũng như là qua hệ thống video, đang cho khán giả của Đồng Hương theo dõi để mà biết cái cách thông dịch như thế nào. Cô Trâm làm thông dịch bao lâu rồi? Dạ thưa, em làm cũng là gần 10 năm rồi anh. Gần 10 năm rồi. Cảm ơn cô Trâm rất là nhiều. Quý giả của Đồng Hương vừa mới xem chương trình này cũng như là tiếp tục để mà xem chương trình này. Cảm ơn cô. Dạ không có chi, sẵn sàng giúp đỡ anh ạ. Vâng, xin cảm ơn tất cả quý giả của Đồng Hương vẫn giữ màn ảnh của đài Sài Gòn Network trong chương trình Thành Công Thành Đạt ngày hôm nay, cùng với lại anh Ian McKemie đến từ thành phố Chicago, Illinois. Thưa quý vị, hồi nãy trước khi vào trong chương trình thông tin thương mại thì chúng tôi cũng có hỏi anh Ian về cái quá trình cũng như cái lịch sử của công ty này. Từ đâu ra thì anh nói là đúng như vậy. Từ hai người vợ chồng ngồi bàn bạc với nhau, rồi viết trên những cái tờ giấy napkin, mà từ đó cái công ty này được thành lập. Như vậy thì cái công ty này đang có một cái vị trí nào trong cái xã hội? Bởi vì ở Hoa Kỳ này đó thì người ta xếp đặt nhiều cái công ty trong những cái lĩnh vực đứng của xã hội ở ngoài công cộng. Họ đánh giá những cái công ty lớn nhỏ như thế nào và cái tầm vóc, cái hoạt động của họ, thì cái công ty InDemand Interpreting đang đứng ở trong vị trí nào? Thì nói chung á, là để mình đáp lại cái câu hỏi đó cho đúng thì mình phải cho anh Hòa biết một chút về cái vị trí của cái công ty hiện tại trong cái thương trường như thế nào. Thì nói sơ qua cái tầm cỡ hoạt động của InDemand thì ngày nay thì InDemand đã mở rộng hoạt động trên toàn quốc rồi. Mình có mặt hơn 20 tiểu bang rồi, trong đó thì bao nhiêu cái bệnh viện rồi khách hàng này kia thì cũng khá nhiều rồi. Thật sự mình lúc này thì InDemand cũng có mặt tại Washington, mà cũng có mặt ở Texas, là mới đây Dallas, Texas cũng có. Rồi Maine thì nói chung thì từ vùng duyên hải này qua vùng duyên hải kia. Là về cái vị trí là năm ngoái thì InDemand Interpreting được hân hạnh để mà được cái tạp chí Inc. 500 xếp những 500 công ty mà tư nhân mà phát triển nhanh nhất tại Hoa Kỳ, thì InDemand được xếp là 311 năm ngoái đó. Hạng 311. Đúng rồi. Và nói về cái lĩnh vực mà thông dịch thì mà công ty InDemand là đang phát triển là nhanh nhất trong toàn quốc luôn. Em có biết là cái này nó có hữu hiệu cho người Việt Nam mình lắm không? Có hữu hiệu. Nói chung là ngày nay á, là khoảng chừng 20% của toàn bộ dân số của Hoa Kỳ là nói một cái ngôn ngữ khác ngoài Anh ngữ tại nhà. Thì trong cái số 20% đó thì cộng đồng Việt Nam của mình cũng là phần lớn trong đó. Thì nói chung á, là nếu mà mình có một cái hệ thống nào đó mà có thể giúp cho cộng đồng của mình tiếp cận ngôn ngữ một cách dễ dàng hơn,
và thuận tiện hơn thì rõ ràng là nó có một cái ích lợi cho cộng đồng của mình, đúng không? Nó hữu hiệu như vậy đó. Rồi nếu mà nói về các bác sĩ rồi anh em mình trong cộng đồng Việt Nam mà làm bác sĩ hoặc là chuyên nghiệp nào đó thì họ có thể là dùng cái hệ thống này để mà tuân thủ theo cái pháp luật. Tại vì pháp luật, chiếu theo cái pháp luật thì mỗi bác sĩ có trách nhiệm để mà cung cấp một người thông dịch viên cho bệnh nhân. Thì nếu như trường hợp là họ không có cái giải pháp nào đó hoặc là cái phương thức nào đó để mà mang thông dịch cho cái người bệnh nhân thì họ đúng ra là cái đó là sai pháp luật. Cho nên cái công nghệ này nó sẽ giúp cho các bác sĩ nữa. Vậy đó. Ok. Wow, như vậy thì chúng ta thấy Ian đây là một trong những người, thì cái vai trò của Ian là một người Mỹ thuần túy mà nói tiếng Việt Nam cũng rất là giỏi. Thì cái vai trò của Ian trong InDemand bây giờ là cái gì? Cái vai trò lúc này là làm quản lý của một cái tổng đài tại Chicago, Illinois. Công ty InDemand có 3 tổng đài, 2 cái bên Washington, 1 cái bên Chicago. Rồi em là quản lý của các dịch vụ video cũng như là các dịch vụ thông dịch đến tận nơi nữa. Nhưng mà tại sao lại tiếng Việt Nam? Tại vì hồi nhỏ mình đi học chung với những người Việt Nam thì mình mới có cái sở thích, mình mới có cái hướng để mình học và hiểu thêm về cái văn hóa và cái ngôn ngữ của người Việt. Thì có thể là nói là cái đó là một cái duyên thôi, chứ không phải là một cái gì mà mình cố ý mình quyết định làm. Mà cuộc sống vậy thì cuốn mình đi hướng nào thì mình đi hướng đó. Cảm ơn Ian đến với lại cái công nghệ rất là đặc biệt ngày hôm nay. Thì hy vọng rằng lần sau Ian đến để mà chúng ta chia sẻ thêm về cái công việc khác. Lần này rất tiếc là thời gian nó có hạn, cho nên xin Ian gửi lời chào với lại khán giả của chúng ta và xin hẹn lại kỳ sau. Thưa cảm ơn anh Hòa. Rồi Ian Triệu chào tất cả quý vị quý khán giả của đài truyền hình SGN. Xin cảm ơn. Vâng, cảm ơn tất cả quý vị đã theo dõi chương trình này cũng như bất cứ những chương trình gì của đài truyền hình Sài Gòn Network. Vì đây là đài truyền hình của người Việt quốc gia của chúng ta tại thành phố Houston. Và chúng tôi cũng không quên kính chúc cho tất cả quý vị luôn luôn vui khỏe, đặc biệt nhất hạnh phúc bên người thân. Xin kính chào tạm biệt.